Duyên xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, hôm nay Kỳ Duyên xin mời quý vị cùng Kỳ Duyên đi một chuyến du lịch rất đặc biệt. Một chuyến du lịch mà Kỳ Duyên phải gọi là đi qua vùng khói lửa. Thưa quý vị, hôm nay Kỳ Duyên đang đi xe RV từ California đến tiểu bang Washington để đi hiking ở một ngọn núi thật đẹp ở trên đó gọi là Mount Rainier. Từ miền Nam Cali đến Washington State, Kỳ Duyên phải đi qua vùng San Francisco là ở phía Bắc, rồi tới Oregon, rồi mới tới Washington State. Nhưng hiện giờ suốt dọc đường là lửa vẫn đang cháy. Thống kê cho thấy từ ngày 15 tháng 9 là hiện giờ đang có tới 7.718 trận lửa đang cháy và nó đã đốt trụi mất 3.700.000 acre, có nghĩa là 1.500.000 hectare. Wow! Và tổng cộng số nhà cửa building mà đã bị cháy rụi đó là 4.200 căn và khiến hơn 64.000 người phải rời nhà. Và thưa các bạn thấy cái bầu trời ở ngoài không? Nó rất là mù mịt như sương mù. Nhưng mà không phải là sương mù, mà là vì mấy hôm nay cháy rừng quá nhiều. Mà chúng tôi là đang đi từ California đi lên tới Oregon, đi lên tới Washington là tại vì đi thăm nhà người quen, người thân. Thành ra phải đi qua tất cả những cái vùng này, mà đi qua thì thấy là những cái cảnh mà cháy rừng nó mù mịt. Bây giờ mình nhìn thấy mặt trời và cả cái khung trời ngoài này nó màu cam. Lúc nãy mới đi qua cái thành phố gọi là Eugene, mà quý vị biết đó là ở đây đó, khi mà nó bị ô nhiễm đó mà tới 200 độ, nó còn con số 200 đó, có nghĩa là mình đã đi tới cái vùng mà nó gọi là nguy hiểm. Mà hơn 200 đó thì tiếng Mỹ nó gọi là hazardous, là rất là nguy hiểm. Mà trong cái vùng mà chúng tôi vừa lái qua đó, nó là 499 là Eugene. Và cái nút cao nhất mà có thể tới là 500 khi gọi là ô nhiễm. Nhưng mà cũng rất may là tụi này chỉ chạy ngang qua chỉ trong vòng mấy chục phút. Và họ nói rằng là mình phải quay kính xe lên, đóng cửa sổ lại, và ở trong xe thì cũng đeo mask. Cái vùng mà Kỳ Duyên đang đến đó, thì nó hiện giờ là ít thôi, khoảng chừng 200 thôi, có nghĩa là chỉ nguy hiểm nhưng mà không quá nguy hiểm. Thành ra thôi thì đi một lần cho biết, trong đời chưa bao giờ đi qua cái cảnh mà cháy rừng như vậy. Wow, các bạn thấy không? Khói mù mịt, khói nhiều đến nỗi có thể chụp hình từ vệ tinh vẫn thấy được khói ở Cali. Số người tử vong qua trận lửa này kể từ ngày 15 tháng 9 là 25 người. Nhưng ở trường đại học Stanford có ông Professor Marshall Burke và đã làm một cái nghiên cứu cho thấy rằng số người tử vong vì khói của cái trận lửa này từ giữa tháng 8 và giữa tháng 9 lên đến hơn cả 1.000 người. Có nghĩa là số người chết vì hít hơi độc, hít khói độc nhiều hơn gấp 1.000 lần những người chết vì bị cháy. Và đặc biệt nó ảnh hưởng tới những người trên 65 tuổi, những người đã bị suyễn hay là bị những căn bệnh khiến cho cái hệ miễn nhiễm của họ bị giảm xuống, thì những cái số tử vong đó là cao nhất. Chúng tôi vừa đi mà vừa phải nghe tin tức. Đến đoạn freeway này 101 đóng cửa thì lại phải đi kiếm đường khác đi. Rồi lại tới có khúc của freeway 5 bị đóng cửa, lại phải đi vào đường trong và kiếm ngõ khác để đi. Nhưng dù đi đến đâu, có qua khói lửa, có qua gian nan, thì có người vẫn nằm yên ôm gối ngủ. Nhưng ngủ như vậy đó, chớ đừng đụng tới bộ bài, vì hiện giờ chúng tôi đang thắng tới 10 chi. Và thưa quý vị, bây giờ đã bắt đầu đi lên tới Washington và đi trên con đường đi tới Mount Rainier. Và càng lên cao hơn thì không khí bắt đầu trong lành hơn. Bây giờ Kỳ Duyên xin yên lặng vài giây để quý vị thưởng thức cái cảnh những cây xanh ở rừng già đẹp thế nào.
Thưa các bạn, Mount Rainier không phải là cái núi thường mà là núi lửa. Mà cái núi lửa này đối với cái tuổi so với quả đất thì rất trẻ, mới có 500.000 năm thôi. Và cái núi lửa hiện giờ vẫn còn đang hoạt động, có nghĩa là nó vẫn đang phun lửa. Nhưng cái lần cuối cùng nó phun là 1894 và người ta nói rằng một ngày nào đó nó sẽ phun lại. Hy vọng không phải là hôm nay. Hello và thưa quý vị, bây giờ chúng tôi đang ngồi ở cái Visiting Center ở Mount Rainier và đang ở đây được ăn một cái buổi ăn trưa, bánh mì, xôi cúc, nước tương, ớt trồng ở nhà. Bây giờ ăn xong, kế tiếp đi ngủ. Rồi để những người bạn này đi leo núi, chụp quay hình về, đưa cho mình rồi mình ráp vào video. Đó là cái plan của Kỳ Duyên. Còn không biết Hà với Ngữ thì sao? Rồi mình đi ngủ luôn đi. Mount Rainier ở mức thấp nhất là 1.640 feet, nhưng lên tới đỉnh là 14.411 feet. Và nó có một cái lối đi, một cái trail gọi là Wonderland Trail. Cái trail này dài tới 90 mile và đi tới 10 ngày. Thôi thì chúng ta cứ bắt đầu đi nhé, coi được tới đâu. Đồng xanh quá đẹp. Ở đây là chân núi mà nếu bình thường trong một cái ngày mà không có bị khói mờ, không có bị sương mờ đó, chúng ta có thể thấy cả một cái ngọn núi Rainier đằng sau. Đi tiếp nhé. Đấy, người ta có đôi có cặp đưa em lên đồi, qua đồng cỏ non, quá tình. Còn mình thì chỉ có đi một mình, thiệt là ông trời bất công. Xin mời quý vị đi vào thung lũng hoa vàng. Thung lũng tình yêu, hoặc cũng có thể là tuyệt tình cốc, tùy theo tâm trạng của người đi. Gần gần giống nhau. Ngồi đong đưa nghỉ chân bên bờ suối để ngắm cảnh và hít thở không khí trong lành, quá đẹp. Đi giữa đường gặp những chú không biết chuột hay sóc nhưng rất là dễ thương. Có vài người trong nhóm đề nghị rằng không cần biết nó là con gì, cứ bắt về nướng ăn, chắc là ngon lắm. Nói đùa thôi, ai nỡ ăn. Nhưng càng lên cao không khí mỏng, đi rất là khó thở. Hết xí quách rồi. Hết xí quách. Giờ về không nổi luôn á. Giờ đi về cũng không nổi luôn á. Giờ về không nổi luôn, mệt quá rồi. Đuối bắp chuối rồi. Duyên rất thích được ngồi thiền bên bờ suối. Có một cái gì đó ở tiếng nước, nó làm cho mình thật là relax. Thôi, nghỉ chân một tí, phải đi tiếp. Lần này phải nói rằng rất tội nghiệp Châu Ngọc Hà, vì không biết là sẽ đi hiking, leo lên núi cao, nên Hà đi một đôi giày cao gót, gót độn ở trong. Đi một tí thôi là chân đã đau và sưng phồng lên. Quý vị tưởng tượng phải leo tới mấy tiếng như vậy. Rất là tội nghiệp. Và thưa quý vị, đây là cái công viên quốc gia mà có nhiều những cái tảng đá gọi là glacier nhất ở nước Mỹ. Bình thường đó thì không thể nào mà mình đi bộ lên tới đây, tại vì những cái tảng đông đá như vậy nè, nó sẽ kín hết cả cái thung lũng này. Nhưng mà cũng như quý vị biết là global warming, quả đất càng ngày càng nóng. Thành ra bây giờ những cái vùng mà tất cả nhìn chung quanh đây, trước đây là glacier, đá đông lạnh, thì nguyên một cái thung lũng này bây giờ thì chỉ còn có bao nhiêu đó thôi quý vị. Và cũng như quý vị biết là lên đây thì chúng ta cũng biết là California, Washington, Oregon bị cháy rừng rất nhiều. Cũng là một lý do vì global warming, quả đất càng ngày càng nóng. Thành ra hy vọng là chúng ta có thể làm một cái gì
trước khi quá trễ. Thưa quý vị, là một người kinh nghiệm mà đi hiking, mà kinh nghiệm cho beginner, Kỳ Duyên và Ngọc Hà chỉ có một lời khuyên với quý vị. Có nghĩa là nếu quý vị đi lên á, mà tới một cái mức mà mình suy nghĩ, mình nói là không biết có nên đi nữa không hay là vòng về. Tại mình cảm thấy mệt rồi, ngay cái vòng đầu. Mà nếu mà các bạn đi với một lô những người mà chuyên nghiệp đi đó, mà hiker chuyên nghiệp á, mà mấy cái người mà mỗi lần họ đi 7 ngày trong rừng rồi họ vác tent theo, rồi họ nằm ở dưới đất, rồi họ cần cái gì thì họ đục cái lỗ họ ngay ở trong rừng luôn đó. Họ lắp đất lại. Mấy người mà professional mà họ nói không sao đâu, cứ đi nữa đi, 10 phút nữa nha. Chớ có tin, chớ có dạy. tin là sẽ hối hận. Duyên đã định mà 1 tiếng trước đã vòng về. 1 tiếng trước á. Chúng tôi là chỉ lên đây chụp hình quay phim thôi, cười nhẹ nhẹ thôi. Cảnh thì coi ở đâu, một núi là núi nào nó cũng giống nhau rồi, cái núi nào nó cũng giống núi nào. Không nghe lời dụ dỗ đi thêm 1 tiếng mắc nửa chừng. Lên nữa thì mệt quá mà xuống nó. Thế là tiếng thói lưỡng nuôi gì đó, cái bài gì đó, tiếng thói lưỡng nan. Chớ thành ra khi mà ở trong bụng cái gất của mình á, thôi về đi. Là về lúc đó đi về liền. Chịu không nổi là đi về. Đừng có để đứa nào đi, đứa nào về. Đừng có chớ có mà nghe bám mà theo. Tôi quá ngu nha lời anh tôi. Quá ngu. Nửa đường. Chưa được nửa đường luôn. Chưa được nửa đường. Hồi nãy thì than lắm, bây giờ đi tới đường xuống rồi thì thấy đỡ hơn. Thật ra than là than vậy thôi, chứ leo lên được tới đây chỉ để ngắm một buổi chiều tà cũng là một niềm hạnh phúc vô vàn rồi. Và các bạn biết không, người ta nói đi bộ cũng là một cách thiền. Vì khi mình đi, mình chỉ để ý từng bước và mình ngắm cảnh rất là đẹp. Trong tâm hồn mình không còn một cái gì vướng bận lo âu nữa, thì đó là thiền rồi. Trừ khi mình bị quá đau chân đi không được. Đây thưa quý vị là kết quả của một người đi hiking mà mang giày cao và không lường trước là phải đi lâu như vậy. Và thưa quý vị, nếu mà chúng ta đi hiking thì không nên mang một đôi giày cao như vậy. Trời ơi, phồng hết chân, đi giày cao. Đấy, nhớ nha, các cô, các bà có điệu cũng đi giày bata hộ em nhé. Lúc này thôi. Và cách hay nhất là cởi giày ra đi dớ. Chị còn ai chị ví dụ không? Kéo bây giờ quen bỏ ra 1 triệu người coi. Thương em hay hại em vậy? Tất nhiên là thương lắm. Vì vậy chúng tôi mới rủ đi theo chơi. Nhưng đâu phải để Hà đi leo núi. Nhưng mời Hà theo vì Hà nấu ăn rất giỏi. Yum yum. Wow. Các bạn thấy ai mà nấu cơm ngon vậy và các bạn nghe tiếng nhạc hát ở trong xe. Ta-da! Có người vừa nấu ăn giỏi mà vừa hát hay. Hôm nay nữ ca sĩ Châu Ngọc Hà cho ăn cái gì đây? Dạ, em mới nấu nồi cơm xong, cơm vừa chín. Rồi, thì đói quá rồi, bây giờ biểu diễn sang bên này, để nấu bên này là cái gì đây? Em vừa chuẩn bị xong món cá kho. Đây là cá nục kho cà. Wow, ăn với rau. Rau sống rồi, và có thể mình ăn với bánh tráng cuốn với là thịt. Rồi và mình có thể ăn với cơm. Sau đó mình ăn trái cây. Còn người kia nữa. Hello. Ôi trời ơi. Chào mừng ghé nhà chơi ha. Có người là ngồi chơi. Có người còn mang trái cây ra nữa nha. Wow. Rồi chưa, mọi người chuẩn bị chưa? Rồi, thank you, có người nấu quá ngon. Thank you.